Khi tìm hiểu về cấu trúc của nguyên tử, chúng ta bắt gặp các ký hiệu phân lớp electron là s, p, d, f và các ký hiệu lớp electron là k, l, m. Nhưng bạn có bao giờ thắc mắc s, p, d, f là gì và tại sao lại là k, l, m mà không phải là a, b, c? Hãy cùng hóa học ABC khám phá nguồn gốc các ký hiệu s, p, d, f và tìm hiểu tại sao các lớp lại bắt đầu là k, l, m mà không phải là a, b, c. Nguồn gốc các ký hiệu s, p, d, f của các phân lớp electron. Khoảng từ năm 1872 đến 1880, các ký hiệu S, P và D bắt đầu xuất hiện trong các bài báo của George Downing Living và Sir James Dewar về 3 chuỗi quang phổ của các kim loại kiềm. Living và Dewar đã sử dụng các từ sharp, sắc nét, principal, chính và diffuse, phân tán để mô tả những chuỗi quang phổ này, căn cứ vào cường độ và độ sắc nét của chúng. Năm 1907, một chuỗi vạch thứ tư đã được phát hiện trong quang phổ của các kim loại kiềm bởi Arnold Bergman. Năm 1909, William Mitchinson Hicks đã đưa ra các công thức gần đúng cho các chuỗi khác nhau và nhận thấy rằng chuỗi này, chuỗi Bergman, có công thức đơn giản hơn các chuỗi khác và do đó gọi nó là fundamental, cơ bản. Năm 1927, trong chuyên khảo riêng của mình với tựa đề Linienspektren und periodisches System der Elemente, Friedrich Hermann Hund đã thay thế số lượng tử phụ bằng các ký hiệu S, P, D, F. Năm 1930, các cấu hình đã được Hund chỉnh sửa và các ký hiệu S, P, D, F của ông vẫn được sử dụng phổ biến cho đến ngày nay. Như vậy, S là sharp, P là principal, D là diffuse và F là fundamental. Các phân lớp sau F được lấy theo thứ tự chữ cái trong bảng chữ cái Latin là G, H, I, K, L, vân vân. Bỏ chữ G vì một số quốc gia không có chữ G trong bảng chữ cái. Các nguồn tham khảo. Tại sao các lớp electron lại được ký hiệu bắt đầu từ chữ K, L, M? Các ký hiệu lớp electron K, L, M không phải do Niels Bohr đề xuất, mà thực ra là kết quả của các nghiên cứu thực nghiệm về hiện tượng phát xạ tia X của Charles Glover Barkla. Charles Glover Barkla là nhà vật lý người Anh, người đoạt giải Nobel vật lý năm 1917 cho công trình nghiên cứu về quang phổ tia X và các lĩnh vực liên quan trong nghiên cứu tia X. Vào đầu thế kỷ 20, Barkla đã nghiên cứu hiện tượng tia X và phát hiện ra rằng các nguyên tố khác nhau phát ra các tia X với bước sóng khác nhau khi bị kích thích. Ông nhận thấy các tia X có thể được phân loại thành hai nhóm chính dựa trên bước sóng của chúng. Ban đầu, ông ký hiệu hai nhóm này là A và B, sau đó ông đã đổi B thành K và đổi A thành L. Lý do ông đổi các ký hiệu vì ông nghĩ rằng có thể tồn tại các tia có năng lượng lớn hơn và nhỏ hơn hai nhóm ông đã phát hiện ra. Khoảng phía trước và sau hai ký hiệu K, L là để dành cho các tia này. Các bằng chứng về việc đổi ký hiệu của Barkla. Năm 1909, trong tài liệu tham khảo số 5, Barkla báo cáo về hai thành phần của tia X và gọi thành phần mềm hơn, khả năng xuyên thấu kém hơn là nhóm A và thành phần mạnh hơn, khả năng xuyên thấu mạnh hơn là nhóm B. Năm 1911, trong tài liệu tham khảo số 6, Barkla lần đầu tiên giới thiệu các ký hiệu mới khi nói rằng rõ ràng rằng các bức xạ rơi vào hai dãy riêng biệt, được ký hiệu là K và L, với một chú thích, trước đây được ký hiệu bằng các chữ cái B và A. Khi lý thuyết cấu trúc nguyên tử phát triển, các nhà khoa học đã nhận thấy rằng các nhóm tia X này có liên quan đến các mức năng lượng của electron trong nguyên tử. Lớp K tương ứng với lớp electron gần hạt nhân nhất, mức năng lượng chính đầu tiên, tiếp theo là lớp L, mức thứ hai, và sau đó là các lớp M, N, O, vân vân. Cho đến nay, vẫn chưa rõ lý do tại sao Barkla lại chọn bắt đầu từ chữ cái thứ 11 và thứ 12 của bảng chữ cái, thay vì bắt đầu từ chính giữa, tức là M và N. Nguồn tham khảo. Hy vọng video có ích cho các bạn.